Nếu mà không phải lo cơm áo gạo tiền thì ước mơ của bạn là gì? Tôi sẽ bỏ phố về quê, xây căn nhà nhỏ liền kề mẹ cha, trồng rau, thả cá, nuôi gà, bốn mùa thưởng thức, uống trà, làm thơ. Tất nhiên đó chỉ là mơ. Thế còn các bạn, ước mơ điều gì?